Hôm nay mình đang suy nghĩ về vấn đề giáo dục con em hồi nhỏ ha. Mình nhớ là cha mẹ mình thì cũng hay dạy mình lỗi thì mình phải biết xin lỗi nè, lúc nặng tay xin lỗi ông bà, xin lỗi cha mẹ, con mai mốt không muốn làm gì nữa đó ha. Hay cho mình thì mình phải biết khoanh tay mình cảm ơn nữa. Thì lên mình cũng dạy lại con cháu mình là như vậy. Nhưng mà ngày nay quý vị sẽ để ý mà quan sát nhiều thì quý vị sẽ thấy là rất ít người làm như vậy. Mặc dầu là có những người lớn nữa, đầu hai thứ tóc luôn, già rồi, lớn tuổi rồi mà họ đã quên cái truyền thống đó luôn quý vị. Và ngay cả khi mà sống ở những cơm mà tiên tiến văn minh ở Úc thì cũng vậy đó. Làm cái gì mà mình không thấy vừa ý là mình hay là sorry ha, mình xin ai làm cái gì cho mình thì mình cũng cảm ơn, thank you ha. Thì nó là bình thường, rất là bình thường. Mà người Việt mình quý vị để ý nhiều hơn nữa thì quý vị sẽ thấy ít người làm vậy lắm. Mặc dầu là cái lỗi mà nó trần rành trước mắt vậy đó, nhưng mà người khác kêu mình xin lỗi cũng không xin lỗi nữa. Tự ái cái gì, mình làm lỗi thì mình phải biết xin lỗi chứ. Cái đó là rõ ràng là một cái nhận thức mà buộc mình phải biết là như vậy. Nhưng mà không, có nhiều người á, mình rất là ngạc nhiên, có người là cũng học hành cũng là cao và có bằng cấp rồi như kia, nhưng mà họ không có cảm thấy điều đó là cái điều mà quan trọng quý vị. Làm bậy làm lỗi mà cũng không biết xin lỗi thì làm sao vậy? Thật sự là mình thấy cuộc sống bây giờ nó gọi là con người ta nó không thể hiểu nổi luôn.